trong những bước đi nằm trong chiến lược xoay trục sang Ấn Độ-Thái Bình Dương của Vương quốc Anh, đó là chuyến hải hành đến Biển Đông của các hạm đội tàu chiến. Cuối tuần qua, khinh hạm Anh đã cập cảng Việt Nam, sẵn sàng cho cuộc tập trận song phương đầu tiên giữa hai nước. Trong lúc đó, Trung Quốc đã có những bước đi gây chấn động thế giới vào cuối tuần qua, khi điều kỷ lục 77 chiến cơ thăm Đài Loan. Tuy vậy, sự đáng quan tâm không chỉ nằm ở số lượng chiến cơ kỷ lục, mà còn ở những toan tính ẩn đằng sau của đại lục. Các chuyên gia cho rằng Trung Quốc thực chất lại nhắm mục tiêu khác không phải Đài Loan. Liệu đó là khu vực nào và vì sao lại có tình tiết bất ngờ này? Dẫu mục tiêu cuối cùng của Trung Quốc là gì, nhưng những màn thăm hỏi đầy sát khí này khiến cho hòn đảo không khỏi rơi vào trạng thái căng thẳng cực độ. Đại diện Đài Loan tại Mỹ khẳng định hòn đảo là mắt xích quan trọng của Ấn Độ-Thái Bình Dương và kêu gọi sự ủng hộ tiếp tục từ Hoa Kỳ trước những màn tăng đô đe dọa của Trung Quốc. Trước những thế cờ mới diễn ra trên chính trường thế giới, từ Liên minh Bộ tứ Kim Cương hay Liên minh AUKUS Mỹ-Anh-Úc mới thành lập, Ngoại trưởng Nga đều mỉa mai rằng xu hướng liên minh thời thượng hiện tại là khoác lên lớp áo mang tên Ấn Độ-Thái Bình Dương. Cũng liên quan đến các liên minh của Hoa Kỳ, các chuyên gia cảnh báo rằng Mỹ đang gạt châu Âu ra rìa trong cuộc chơi quyền lực Mỹ-Trung. Liệu đây là lợi hay hại đối với Hoa Kỳ? Những thông tin đáng chú ý khác, sau gần 2 năm, Trung Quốc vẫn bị đặt nghi vấn về nguồn gốc virus SARS-CoV-2. Ông Duterte tiết lộ con gái sẽ tranh cử chức tổng thống Philippines. Iran yêu cầu Mỹ rã băng 10 tỷ đô la Mỹ thể hiện thiện chí nối lại đàm phán hạt nhân. Tiết lộ chi tiết về hành trình rời khỏi đất nước của cựu tổng thống Afghanistan. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 4 tháng 10 ngay sau đây. Trong một thông tin đáng chú ý vào cuối tuần qua, khinh hạm HMS Richmond của Hải quân Hoàng gia Anh đã cập cảng Cam Ranh của Việt Nam vào ngày 1 tháng 10 thông qua hải trình băng qua eo biển Đài Loan. Trên Twitter, Đại sứ quán Vương quốc Anh tại Hà Nội đã chia sẻ hình ảnh tàu HMS Richmond đang cập bến tại vịnh Cam Ranh, cùng dòng chia sẻ rằng sự hiện diện của HMS Richmond tại Việt Nam thể hiện cam kết của Vương quốc Anh đối với khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Trong thông cáo báo chí chính thức từ Đại sứ quán Anh cho biết, sự hiện diện của tàu hải quân HMS Richmond nhấn mạnh cam kết của Vương quốc Anh đối với khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, với trọng tâm là quan hệ đối tác của Vương quốc Anh với Việt Nam. Bên cạnh đó, Đại sứ quán Anh cũng thông báo về các hoạt động hợp tác song phương ở Việt Nam. Cụ thể là vào ngày 4 tháng 10, HMS Richmond sẽ có cuộc diễn tập cùng tàu Hải quân Việt Nam. Đây là hoạt động diễn tập chung đầu tiên giữa lực lượng Hải quân Anh và Việt Nam, ghi dấu ấn 10 năm quan hệ quốc phòng hai nước. Được biết, khinh hạm HMS Richmond sẽ lưu lại cảng Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa trong khuôn khổ chuyến thăm kéo dài 4 ngày tại Việt Nam. Nói về uy lực của HMS Richmond, đây là tàu chiến tích hợp hệ thống vũ khí hiện đại, chẳng hạn như pháo phòng không 30mm, pháo hạm và hệ thống phóng ngư lôi. Ngoài ra, tàu cũng mang theo một trực thăng tấn công hàng hải Wildcat, có khả năng tác chiến chống hạm nổi cho đến chống tàu ngầm. Phát biểu nhân chuyến thăm của tàu HMS Richmond, Đại sứ Anh Gareth Ward nhấn mạnh Việt Nam và Anh đều là các quốc gia ven biển và coi trọng quyền tự do hàng hải, dựa trên Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển. Nguyên văn Đại sứ Ward chia sẻ có nhắc đến chuyến thăm Việt Nam vào tháng 7 năm 2021 của Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace. Tiếp theo chuyến thăm của Bộ trưởng Quốc phòng Anh tới Việt Nam trong tháng 7, hai nước sẽ gia tăng hợp tác quốc phòng hơn nữa. Cuối năm 2021, Vương quốc Anh và Việt Nam sẽ tổ chức đối thoại chính sách quốc phòng song phương thường niên lần thứ tư. Chúng tôi nhận thức tầm quan trọng của an ninh hàng hải ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và sự cần thiết phải đóng góp vào hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hiệp Quốc vì hòa bình và an ninh toàn cầu. Một sự vụ gây chấn động chính trường thế giới vào những ngày cuối tuần, đó là màn điều động một phi đội với số lượng kỷ lục áp sát vào vùng trời Đài Loan của Trung Quốc trong vòng 2 ngày liên tiếp. FBNC cũng đã thông tin đến quý vị trong các bản tin hôm qua về chi tiết hành trình bay của phi đội Trung Quốc trong từng ngày. Theo đó, vào hôm thứ Sáu 1 tháng 10, 38 máy bay chiến đấu xông vào vùng ADIZ của hòn đảo Tự Trị, trùng vào ngày Trung Quốc kỷ niệm 72 năm Quốc khánh. Tiếp theo, vào ngày thứ Bảy 2 tháng 10, 20 chiến cơ Trung Quốc đã xuất kích vào ban ngày và thêm 19 chiếc vào buổi tối áp sát vào vùng trời Đài Loan. Điều đáng nói một phần là về số lượng máy bay kỷ lục mà Trung Quốc điều động. Nhưng điều đáng quan tâm thứ hai còn là loại máy bay mà Trung Quốc cắt cử tham chiến và mục tiêu của sách lược mà Trung Quốc đang ấp ủ. Theo báo cáo từ Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND, Trung Quốc cử đội hình chủ yếu bao gồm cường kích J-16, chiến cơ Su-30, ngoài ra còn có sự hiện diện của oanh tạc cơ H-6, máy bay săn ngầm và máy bay kiểm soát cảnh báo sớm. Tất cả đều tiến gần quần đảo Đông Sa do Đài Bắc kiểm soát. Trước đây, các nhà phân tích đã nói rằng các chuyến bay của POA có thể phục vụ một số mục đích cho Trung Quốc, vừa thể hiện sức mạnh của POA với Đài Loan, vừa là những cuộc diễn tập giúp Trung Quốc nâng cao những kỹ năng và thông tin tình báo mà họ sẽ cần trong bất kỳ cuộc xung đột tiềm tàng nào liên quan đến Đài Loan.
Theo Derek Grossman, nhà phân tích quốc phòng cấp cao của tổ chức nghiên cứu chính sách RAND Corporation, nhận định với CNN rằng chính quyền Bắc Kinh đã chỉ thị POA nâng cao khả năng sẵn sàng và chuẩn bị cho chiến tranh trong các điều kiện chiến đấu thực tế. Do đó, không có gì ngạc nhiên khi POA tiếp tục bay vào ADIZ của Đài Loan như một phần của quá trình huấn luyện thực tế và chuẩn bị cho một cuộc xung đột vũ trang. Tuy vậy, bất chấp sự gia tăng các chuyến bay của POA và những lời hăm dọa đầy sát khí, ông Grossman không nghĩ rằng chiến sự sắp xảy ra. Ông lý giải rằng POA vẫn còn nhiều lỗ hổng, đặc biệt là khi phải đối mặt với sự can thiệp gần như chắc chắn của Hoa Kỳ. Thêm vào đó còn có khả năng về sự tham chiến của cả Nhật Bản và Úc. Ông nói thêm, Trung Quốc hiểu rõ những mặt trái nghiêm trọng của một cuộc tấn công thất bại vào Đài Loan và có thể sẽ tiếp tục trì hoãn thời gian của mình. Một số nhà phân tích lại nhìn ra một nước đi khác trên bàn cờ thế của Trung Quốc, đó là có thể hòn đảo Đài Loan không phải là mục tiêu chính của bất kỳ cuộc tấn công tiềm tàng nào, mà có khả năng là quần đảo Đông Sa, còn gọi là Pratas Island, ở phía bắc Biển Đông, hiện do Đài Loan kiểm soát. CNN dẫn lời một số chuyên gia cho rằng quần đảo này thực chất gần Hồng Kông hơn Đài Loan, cũng như nơi đây không có cư dân thường trú, mà là nơi đóng quân của một đội quân nhỏ Đài Loan và có dự án đường băng đang trong quá trình nâng cấp của Đài Loan. Các nhà phân tích lưu ý rằng tình trạng của Đông Sa không ổn định và sẽ khó bảo vệ. Theo Yoshiyuki Ogasawara, giáo sư tại Đại học Ngoại giao Tokyo viết trên The Diplomat vào tháng 12 cảnh báo rằng Trung Quốc có thể nắm quyền kiểm soát quần đảo Pratas bất cứ khi nào chính quyền Bắc Kinh ra quyết định. Trước đó, FBNC cũng đã đưa về một số ý kiến bình luận khác về mục tiêu của cuộc điều động phi đội kỷ lục này, đó là nhằm buộc lãnh đạo Thái Anh Văn giữ im lặng trong ngày Đài Loan sẽ kỷ niệm độc lập 10 tháng 10 sắp tới. Cùng với đó cũng là để cho Trung Quốc thị uy sức mạnh nhân 72 năm Quốc khánh vào ngày 1 tháng 10. Trước các mối đe dọa an ninh mà Trung Quốc ngày đêm thi triển đối với Đài Loan, từ các chiến thuật vùng xám như cử phi đội diễu võ dương oai trên vùng trời hòn đảo, đại diện Đài Loan tại Hoa Kỳ bà Tiêu Mỹ Cầm cuối tuần qua cũng kêu gọi Hoa Kỳ tiếp tục hỗ trợ Đài Loan để hòn đảo có thể duy trì khả năng phòng thủ, nhằm ngăn chặn bất kỳ lực lượng nào gây nguy hiểm cho an ninh của Đài Loan, cũng như các hệ thống kinh tế và xã hội. Bởi lẽ bà Tiêu cho rằng bất kỳ hành động phi hòa bình nào nhằm xác định tương lai của Đài Loan nên được coi là một mối đe dọa trong khu vực và là mối quan tâm nghiêm trọng đối với Mỹ. Đứng trước các nhà khoa học chính trị và chuyên gia an ninh Mỹ, bà Tiêu cũng đã giải thích về tầm quan trọng của Đài Loan đối với Hoa Kỳ và khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Đại diện Đài Loan tại Mỹ tin rằng các cam kết quốc phòng của Mỹ và những hỗ trợ an ninh cho Đài Loan có thể duy trì hòa bình ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Ngoài ra, bà lưu ý, chính quyền bà Thái Anh Văn chỉ đang tìm kiếm các khả năng quân sự phi đối xứng để răn đe Trung Quốc, chứ không hề có ý định cũng chẳng thể tham gia vào một cuộc chạy đua vũ trang với Trung Quốc. Bà Tiêu cũng nhân buổi phát biểu gửi lời cảm ơn chính quyền Tổng thống Joe Biden vì những cam kết tích cực của họ đối với Đài Loan. Bà nói thêm rằng bà rất vui khi thấy có sự đồng thuận quốc tế ngày càng tăng về hòa bình và ổn định ở eo biển. Trong khi đó, Litva, quốc gia công khai quan hệ ngoại giao với Đài Loan, tiếp tục có những động thái làm ông lớn châu Á nóng mặt. Cụ thể, các nhà lập pháp của quốc gia Baltic đang lên kế hoạch cho chuyến thăm Đài Loan vào tháng 12 sắp tới. Kể từ tháng 7, Litva cho phép hòn đảo mở cơ quan đại diện lấy tên chính thức là Văn phòng đại diện Đài Loan tại Litva. Trung Quốc đã hạ quyết tâm cho Litva ngấm đòn bằng cách triệu hồi đại sứ và áp đặt các biện pháp trừng phạt kinh tế. Bất chấp màn răn đe từ Bắc Kinh, hôm 30 tháng 9, Quốc hội Vilnius đã thông qua một dự thảo đặt cơ sở pháp lý cho việc mở văn phòng đại diện tại các bên không phải là đồng minh chính thức, chẳng hạn như Đài Loan. Theo CNA, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Đài Loan Matas Mandekis cho biết, ông đang lên kế hoạch thăm hòn đảo cùng nhóm đồng nghiệp vào đầu tháng 12 và kêu gọi các quốc gia cùng chí hướng chống lại chủ nghĩa độc tài trên khắp thế giới. Trong một bức thư gửi cho nhà lập pháp Đài Loan Chiu Chi-wei, người đã mời ông đến thăm hòn đảo, nghị sĩ Mandekis bày tỏ việc thành lập các văn phòng đại diện chỉ là bước đầu tiên trên con đường cải thiện quan hệ chính trị và kinh tế song phương giữa Đài Loan và Litva. Ông nói đôi bên đang phải đối mặt với những thách thức chung, bao gồm các mối đe dọa từ Nga, Belarus và Trung Quốc. Việc Bắc Kinh liên tục bắt nạt Vilnius trong vài tháng qua đã khơi mào cho hàng loạt động thái ủng hộ quốc gia Baltic trên khắp châu Âu. Các thành viên của Nghị viện châu Âu và các nhà lập pháp của khối đang dần đứng về phía Litva và đưa ra các chính sách thắt chặt ngoại giao với Đài Loan. Truyền thông quốc tế không ngừng xôn xao về những liên minh mới thành lập của Hoa Kỳ và các đồng minh, đến nỗi Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov phải lên tiếng lưu ý rằng một trong những xu hướng thời thượng nhất hiện nay là khoác lên lớp áo lý tưởng về chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương do Hoa Kỳ phát minh. Lời tuyên bố của nhà ngoại giao hàng đầu Nga rõ ràng ám chỉ đến liên minh an ninh mới thành lập AUKUS giữa Mỹ, Anh, Úc và bộ tứ kim cương Quad gồm Mỹ, Ấn, Úc, Nhật.
Trong buổi họp lần thứ 29 của Hội đồng Chính sách Đối ngoại và Quốc phòng Nga, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã nhấn mạnh, AUKUS hay Quad đều đang làm xói mòn các hình thức hợp tác phổ biến lâu đời của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Nguyên văn ông Sergei nói rằng tất cả những liên minh mới hình thành khoác lên chiếc áo vì mục tiêu chung Ấn Độ-Thái Bình Dương đều đang làm xói mòn các định dạng chung ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương đã tồn tại trong những thập kỷ qua dưới sự bảo trợ của ASEAN. Những định dạng chung mà ông Sergei lý giải cụ thể hơn bao gồm các hội nghị cấp cao Đông Á, diễn đàn an ninh ASEAN, các cuộc họp của các bộ trưởng quốc phòng và đối tác ASEAN, ngay cả những chiến lược kết nối và hình thành liên minh của các quốc gia ASEAN. Ông Sergei kết luận rằng những điều mới mẻ đang diễn ra đều mang lại những ảnh hưởng đến tất cả các nước chủ chốt của khu vực châu Á, bao gồm Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản và Liên bang Nga, trên cơ sở bình đẳng và lợi ích. Cũng bắt nguồn từ mồi lửa liên minh AUKUS, tờ Nikkei Asia dẫn lời các chuyên gia dự đoán rằng đây chính là dấu hiệu cho thấy một sự chuyển hướng sâu sắc của Hoa Kỳ khỏi châu Âu trong cuộc chơi quyền lực toàn cầu Mỹ-Trung. Hiện thực thì luôn nghiệt ngã, và chính sự thẳng thắn này của Hoa Kỳ đang khiến cho nhiều quốc gia thành viên Liên minh châu Âu và cả NATO choáng váng. Điều đáng nói là lựa chọn này của Mỹ liệu có khiến cho Trung Quốc thêm bạn bất thù? Theo Frederick Gray, chuyên gia chính sách cấp cao chương trình châu Á tại Hội đồng Quan hệ Đối ngoại châu Âu, nói với Nikkei Asia rằng việc Mỹ để châu Âu ra rìa không phải là một hiện tượng mới, bởi chính quyền tiền nhiệm của ông Donald Trump đã thể hiện rõ sự khinh thường đối với EU, và hiện tại sự cạnh tranh với Trung Quốc là mối quan tâm đầu tiên của Mỹ, và Washington sẽ hành động theo bất kỳ chiến lược nào hiệu quả. Điều đó sẽ không khiến ai ngạc nhiên. Ông Gray cũng chỉ trích thông điệp AUKUS do Mỹ đưa ra là mâu thuẫn. Một mặt, họ bảo EU phải làm nhiều hơn ở châu Á, nhưng mặt khác họ đe dọa gạt châu Âu ra rìa khi họ thực hiện một bước tiến. Nó có thể khiến EU do dự về tư thế của họ ở châu Á, và cũng không chắc chắn về ý nghĩa của việc trở thành đồng minh của Mỹ. Trích lời cảnh báo của ông Gray. Chỉ mới vài tháng trước, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã nói bâng quơ về việc hồi sinh mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương. Thế nhưng, hy vọng về mối quan hệ chặt chẽ hơn giữa Mỹ và châu Âu đã nhanh chóng tan vỡ bởi cuộc rút quân hỗn loạn của Mỹ khỏi Afghanistan, vốn được phối hợp kém với các đồng minh NATO. Để rồi sau đó, sự ra đời của Hiệp ước AUKUS đã khiến cho các quốc gia châu Âu phải bừng tỉnh rằng họ không phải là đối tác được Washington lựa chọn trong các chiến lược cụ thể. Charles Michel, Chủ tịch Hội đồng châu Âu cho biết, việc đối phó với một khối tập thể và thường khó nắm bắt như EU khiến người Mỹ tốn nhiều thời gian, và họ có thể cảm thấy thoải mái hơn với Anh và Úc. Tờ Nikkei cũng đưa ra phân tích nhiều quốc gia thành viên EU có quan hệ thương mại chặt chẽ với Trung Quốc và sẽ không dễ dàng hy sinh lợi ích kinh tế của mình vì lợi ích của Mỹ. Điển hình là Pháp, Đức, Ý và Tây Ban Nha đã nhiều lần từ chối lời kêu gọi của Tổng thống Biden về việc liên minh chống lại Bắc Kinh. Câu chuyện giờ đây lại càng thêm dầu vào lửa khi một số thành viên của EU chẳng hạn như Pháp cảm thấy mình đã bị đâm sau lưng bởi hành động của Hoa Kỳ. Tuần trước, Josep Borrell, đại diện cấp cao của EU về các vấn đề đối ngoại và chính sách an ninh, cũng đã thẳng thắn tuyên bố kế hoạch của khối là nhằm hợp tác chứ không phải đối đầu với Trung Quốc. Plamen Tonchev, người đứng đầu đơn vị châu Á tại Viện Quan hệ Kinh tế Quốc tế có trụ sở tại Athens, Hy Lạp, nói với Nikkei Asia rằng 27 quốc gia thành viên EU có 27 quan điểm khác nhau về Trung Quốc. Đây chính là điểm khó nắm bắt với Mỹ được nhắc đến ở trên. Ông Tonchev cũng cho rằng dẫu là quan điểm ra sao, châu Âu vẫn chưa sẵn sàng áp dụng lập trường đối đầu của Washington đối với Trung Quốc. Tuy vậy, một ngày sau khi công bố Liên minh AUKUS, EU đã công bố tài liệu chiến lược Ấn Độ-Thái Bình Dương của riêng mình, một tài liệu xác định nỗ lực của Brussels trong việc mở rộng ảnh hưởng ở châu Á. Nhưng chiến lược mới này không có khả năng thúc đẩy đáng kể ảnh hưởng của EU trong khu vực. Ông Tonchev lưu ý cách tiếp cận của EU về kết nối với Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương nhẹ nhàng hơn dựa trên các mối quan hệ và hợp tác kinh tế, ngay cả khi an ninh đang trở thành ưu tiên của EU. Liên quan đến câu chuyện điều tra nguồn gốc COVID-19, tờ Axios của Mỹ hôm qua ngày 3 tháng 10 đã tiếp tục đặt nghi vấn về những bí ẩn chưa được tìm hiểu liên quan đến virus SARS-CoV-2 và Trung Quốc, trong bối cảnh thế giới đã trải qua gần 2 năm đầy biến động sau những trường hợp đầu tiên được báo cáo về COVID-19 ở Vũ Hán, Trung Quốc. Tờ Axios cho rằng việc xác định chính xác nguyên nhân gây ra COVID-19 sẽ giúp nhân loại chủ động hơn về những gì có thể và nên làm để ngăn chặn một đại dịch tiếp theo. Đầu tuần này, Wall Street Journal đưa tin WHO đang phục hồi cuộc điều tra bị đình trệ về nguồn gốc của COVID-19 bằng một đội điều tra mới, vì họ cho rằng đội điều tra cũ có khả năng đã đưa ra những kết luận thiên vị và thiếu minh bạch. Tại thời điểm này, không kết luận rõ ràng nào cho hai giả thuyết chính rằng SARS-CoV-2 xuất hiện ở động vật trước khi lây lan sang người, hoặc nó bắt nguồn từ công trình thí nghiệm được thực hiện tại Viện Virus học Vũ Hán. Tuy vậy, tờ Axios cho rằng đã có rất nhiều bằng chứng khả thi cho cả hai. Vào sáng thứ Năm, tạp chí Science đã triệu tập một hội nghị bàn tròn hiếm hoi gồm các nhà khoa học từ cả hai quan điểm để cùng tranh luận.
Theo Jancy Bloom, một nhà sinh vật học tiến hóa tại Trung tâm ung thư Fred Hutchinson, lập luận rằng Viện Virus học Vũ Hán đang làm việc với các mẫu lấy từ những con dơi có nguy cơ cao chứa coronavirus giống COVID. Đó là lý do tại sao nhà sinh vật học cho rằng khả năng xảy ra rò rỉ trong phòng thí nghiệm là rất cao. Trong khi, theo Michael Werobey, một nhà sinh vật học tiến hóa tại Đại học Arizona cho rằng có rất nhiều cơ hội cho các hoạt động không liên quan đến nghiên cứu để mang các loại virus này đến Vũ Hán, chẳng hạn như thông qua hoạt động buôn bán động vật hoang dã mạnh mẽ của Trung Quốc. Lin Fa Wang, giáo sư tại trường Iraq NUS ở Singapore, lập luận rằng các tranh chấp chính trị giữa Mỹ và Trung Quốc cũng khiến cho việc đánh giá nguồn gốc trở nên khó khăn một cách công bằng. The Axios nhận định điều quan trọng hiện tại là cần có một sự minh bạch để phục vụ nỗ lực điều tra. Hãng phát thanh truyền hình ABS-CBN đưa tin vào ngày 2 tháng 10 cho biết, con gái của Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte, cô Sara Duterte Carpio, sẽ tranh cử chức Tổng thống trong cuộc bầu cử năm tới. Phụ tá lâu năm của cha cô, thượng nghị sĩ Christopher Bongo, người đã nộp đơn ứng cử vị trí Phó Tổng thống, sẽ là đối tác liên danh tranh cử của cô Sara. Thông tin trên được hãng ABS-CBN công bố dựa trên cuộc phỏng vấn của ông Duterte trên đài truyền hình ngay sau khi nhà lãnh đạo tuyên bố từ giã chính trường. Trong đó, ông đã tiết lộ về liên danh tranh cử Sara Go, tức con gái và phụ tá thân cận của ông. Phát ngôn viên của cô Duterte Carpio, thị trưởng Cristina Garcia Frasco sau đó đã ngầm xác nhận thông tin này với Reuters. Cô nói, theo mức độ hiểu biết của tôi thì mọi việc giống như những gì mà hãng truyền thông đưa tin. Chúng tôi không có bình luận thêm. Cô Sara Duterte Carpio hiện là thị trưởng của Davao, thành phố lớn thứ 3 của Philippines. Cô đã nộp đơn để tái tranh cử chức thị trưởng vào hôm 2 tháng 10. Hồi tháng 9, cô cho biết mình không có ý định tranh cử các chức vụ cao hơn trong văn phòng quốc gia vào năm tới. Hãng tin ABS-CBN cho biết họ đã được phóng viên phỏng vấn ông Duterte cho phép sử dụng đoạn video ghi lại cảnh ông Duterte ở bên ngoài một khách sạn ở Manila, nơi ứng viên đăng ký tranh cử. Khi được hỏi khi nào con gái ông sẽ nộp hồ sơ ứng cử tổng thống, ông nói, tôi thực sự không biết. Trả lời câu hỏi liệu ông có cho phép con gái mình tranh cử chức tổng thống hay không, ông nói, không, thực ra hai cha con chưa bao giờ nói về chính trị, tôi nghĩ đó là điều tốt. Vào hôm 2 tháng 10, ông Duterte, 76 tuổi, cho biết sẽ rút lui khỏi chính trường, một động thái bất ngờ làm dấy lên suy đoán rằng ông đang dọn đường để con gái tranh cử vị trí tổng thống. Còn hơn một tháng nữa trước khi các danh sách ứng cử viên đóng lại, giới phân tích cho rằng cô Duterte Carpio vẫn có thể tuyên bố tranh cử muộn giống cha mình. Vào năm 2015, ông Duterte tiến vào vòng đua chức tổng thống vào phút chót và giành chiến thắng với tỷ số cách biệt. Điều này có thể tái diễn với cô Duterte Carpio. Được biết, ngày 8 tháng 10 sẽ là thời hạn cuối cùng để các ứng cử viên tổng thống Philippines đăng ký ứng cử. Tuy vậy, việc rút khỏi danh sách và tìm người thay thế vẫn được cho phép cho đến ngày 15 tháng 11. Ông Duterte từng được cho là sẽ tranh cử chức phó tổng thống trong cuộc bầu cử năm 2022. Điều này khiến hầu hết người dân Philippines phản đối vì vi phạm tinh thần hiến pháp yêu cầu một tổng thống chỉ được phục vụ một nhiệm kỳ duy nhất kéo dài 6 năm nhằm ngăn chặn tình trạng lạm quyền. Ở một diễn biến khác, hôm 2 tháng 10, Ngoại trưởng Iran cho biết các quan chức Mỹ đã cố gắng thảo luận về việc tái khởi động các cuộc đàm phán hạt nhân, nhưng ông cho rằng trước tiên Washington nên thể hiện thiện chí bằng cách hủy bỏ đóng băng 10 tỷ đô la Mỹ của Tehran. Phát biểu trên đài truyền hình nhà nước, Ngoại trưởng Iran Hossein Amirabdollahian nói rằng Mỹ đã nỗ lực kết nối với Iran thông qua các tổ chức trung gian tại Liên Hợp Quốc vào tháng trước. Hoa Kỳ đã cố gắng nối lại liên lạc với chúng tôi qua các kênh khác nhau tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ở New York. Tôi đã bày tỏ quan điểm rõ ràng với các hòa giải viên rằng Mỹ cần có hành động thiết thực thể hiện thiện chí muốn tái đàm phán bằng cách giải phóng ít nhất 10 tỷ đô la ngoại hối đang bị phong tỏa của Iran, ông nói. Được biết, Tehran đã không thể thu về hàng chục tỷ đô la từ xuất khẩu dầu và khí đốt trong các ngân hàng nước ngoài do lệnh trừng phạt mà Washington áp đặt lên ngành ngân hàng và năng lượng của nước này. Ông Amirabdollahian nhấn mạnh, nếu Mỹ không sẵn sàng giải phóng 10 tỷ đô la Mỹ thuộc về Iran, thì không thể nói rằng Washington đã quan tâm đến lợi ích của Tehran trong vài thập kỷ qua. Kể từ tháng 6, Iran đã từ chối các cuộc đàm phán trực tiếp với Hoa Kỳ và các cuộc đàm phán gián tiếp về việc khôi phục một hiệp định hạt nhân năm 2015. Các cường quốc phương Tây đã hối thúc Iran quay trở lại bàn đàm phán và cảnh báo thời gian không còn nhiều do Tehran đã phát triển chương trình hạt nhân vượt quá giới hạn mà thỏa thuận đặt ra. Ông Amirabdollahian đã khẳng định Iran sẽ sớm nối lại đàm phán thỏa thuận hạt nhân bị đình trệ ở Vienna từ tháng 6 nhưng không nêu cụ thể thời gian. Tehran đã nhiều lần cam kết sẽ đảo ngược tiến trình hạt nhân nếu Washington chấp nhận dỡ bỏ tất cả lệnh trừng phạt áp đặt lên nước này. Liên
quan đến Afghanistan, hãng tin TASS của Nga vừa đưa tin một tờ báo Afghanistan đã tiết lộ chi tiết về hành trình của cựu Tổng thống Ghani đến UAE qua Uzbekistan hồi tháng 8, trước khi lực lượng Taliban tuyên bố đã hoàn toàn chiếm được thủ đô Kabul. Tờ báo trích dẫn nguồn tin thân cận cho biết, cựu Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani đã sử dụng trực thăng tổng thống và sau đó là một máy bay của hãng hàng không Flytrek của Kazakhstan để thực hiện hành trình rời khỏi quốc gia Nam Á. Theo nguồn tin, ngay trước khi Taliban tiến vào Kabul vào ngày 15 tháng 8, ông Ghani cùng với các cố vấn và vệ sĩ của mình đã rời thủ đô trên một số máy bay trực thăng. Trong số 54 người được sơ tán trên 4 chiếc trực thăng đến Termez, Uzbekistan, 22 người là phi công phụ và kỹ thuật viên của lực lượng không quân, 22 người còn lại là vệ sĩ của Tổng thống và không ai trong số họ có hộ chiếu, nguồn tin cho biết. Khi máy bay hạ cánh xuống Termez, ông Ghani cùng với vợ Abdullah Ghani, giám đốc an ninh quốc gia Hamdullah Mohib, giám đốc chính quyền Tổng thống Faz Mahmoud Fazli và những người đồng hành khác đã phải trải qua 31 giờ trong sân bay, được bảo vệ bởi hơn 200 quân nhân người Uzbekistan. Lực lượng Hoa Kỳ được cho là đã hỗ trợ vận chuyển một số người sơ tán cùng chuyến bay với ông Ghani đến một trong những trại dành cho công dân Afghanistan tại Abu Dhabi. Trước đó, truyền thông đã đưa tin vào ngày 15 tháng 8, Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani đã rời khỏi đất nước, trong khi lực lượng Taliban tuyên bố chiến thắng sau khi chiếm hoàn toàn Kabul. Sau đó, ông Ghani cho biết trong một bài đăng trên Facebook rằng ông đã rời khỏi đất nước để tránh đổ máu, nhưng không nói rõ ông sẽ đi đâu. Vào ngày 18 tháng 8, Bộ Ngoại giao UAE thông báo rằng họ đã cung cấp nơi tị nạn cho ông Ghani và các thành viên gia đình của ông. Trong lúc đó, ở nội bộ Afghanistan, nhiều cư dân của thành phố Kabul đang cố gắng tìm đường thoát khỏi quốc gia bị chiến tranh tàn phá để sang một số nước láng giềng. Các tài xế xe buýt tại bến xe buýt Baitak Kabul cho biết, nhiều gia đình đang cố gắng rời khỏi thủ đô mỗi ngày, nhưng nhiều người không đủ khả năng chi trả tiền xe buýt đến các địa điểm gần các thành phố biên giới. Hầu hết trong số họ đi Kabul đến Mazar-i-Sharif và sau đó nhiều người trong số họ vượt biên sang Iran từ Mazar-i-Sharif. Hãng tin Reuters ghi nhận hiện tại áp lực kinh tế vẫn đang đè nặng lên chính phủ Taliban mới thành lập của Afghanistan. Giá các mặt hàng chủ lực như bột mì, nhiên liệu và gạo đã tăng và hàng dài người vẫn đứng chờ đợi ngoài ngân hàng để rút tiền. Một số viện trợ nhân đạo đã bắt đầu đến và một số ít hoạt động thương mại đã quay trở lại khu vực biên giới với Pakistan. Nhưng tình trạng thiếu tiền mặt trầm trọng đang làm tê liệt hoạt động kinh tế hàng ngày và nhiều thập kỷ chiến tranh đã khiến nhiều cơ sở hạ tầng trở nên rách nát. Các thành viên của khối an ninh do Nga đứng đầu, bao gồm một số quốc gia lân cận hoặc gần Afghanistan, không có kế hoạch tiếp nhận người tị nạn Afghanistan trong bối cảnh khủng hoảng an ninh và chính trị ở nước này. Thành viên của Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO cho biết tuần trước. Với Uzbekistan thì cho rằng họ sẽ chỉ cho phép là quá cảnh ngắn hạn cho người tị nạn đến các nước thứ ba. Liên quan đến tình hình khủng hoảng tại các trạm bán nhiên liệu ở Anh, Thủ tướng Anh Boris Johnson hôm thứ Bảy 2 tháng 10 cho biết tình trạng thiếu nhiên liệu xe của đất nước là do nhu cầu tăng đột biến của người dân. Do vậy, ông Johnson kêu gọi những người lái xe quay trở lại thói quen mua hàng bình thường. Thủ tướng Anh chia sẻ rằng ông hiểu được sự tức giận và thất vọng khi phải xếp hàng chờ đợi đổ xăng tại các trạm. Tuy nhiên, ông Johnson khẳng định tình hình đang ổn định, nhưng thực sự đó là một vấn đề được thúc đẩy bởi nhu cầu, chứ không phải bởi nguồn cung. Từ thứ Hai, các tài xế xe chở dầu của quân đội sẽ được triển khai để giao nhiên liệu sau một tuần thiếu hụt dẫn đến tình trạng mua bán hoảng loạn. Thậm chí một số tài xế sau khi đổ đầy bình còn mua thêm tích trữ xăng trong các chai nước. Với sự thiếu hụt nghiêm trọng các tài xế xe tải đang khiến chuỗi cung ứng trở nên căng thẳng, chính phủ cho biết vào hôm thứ Sáu tuần trước rằng 200 nhân viên xe tải quân sự sẽ hoàn thành khóa đào tạo của họ vào cuối tuần để viện trợ cho tình trạng này. Chính phủ có kế hoạch cấp 300 thị thực tạm thời cho các tài xế xe tải nước ngoài để giúp giảm bớt tình trạng thiếu hụt, nhưng ông Johnson không hài lòng lắm với cách giải quyết này. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!